14 ca khúc Việt hát nhất YouTube tuần qua, Eric trụ vững số 1 nhiều tuần liên tiếp, Emmy debut quán quân còn Bích Phương nhảy vào tới 10 hạng. Đường đua Pháp tuần qua đã chứng kiến sự trở lại của hai tên tuổi đình đám là Emmy và Bích Phương. Nếu Bích Phương khép lại ép tâm trạng tan hơi chậm một chút, bằng MV từ chối nhẹ nhàng thôi kết hợp cùng rapper Phúc Du, thì Emmy lại tung MV yêu thì yêu không yêu thì yêu, để mở màn cho album đầu tay The Emmy. Cả hai sản phẩm âm nhạc này đều nắm giữ vị trí cao trên bảng xếp hạng 14 ca khúc Việt hát nhất YouTube từ ngày 21 tháng 6 ngày 27 tháng 6. Bên cạnh đó, hai ca khúc mới Cứ Thế Rời Xa, Yến Tatu và Cho Anh Say Phan Duy Anh cũng debut ở vị trí khá cao. Sau nhiều tuần giúp sách trụ vững tại top 14 ca khúc Việt hát nhất YouTube, Là Một Thằng Con Trai đã chính thức bị xóa sổ khỏi bảng xếp hạng tuần này. Cùng điểm qua thứ hạng cụ thể của bảng xếp hạng top 14 ca khúc hát nhất YouTube tuần qua. 14. Muốn Nói Với Em Tim. 13. Một Cú Lừa Bích Phương Đu Đưa Vợ Dừng. Hai vị trí cuối bảng xếp hạng tuần này thuộc về ca khúc Muốn Nói Với Em Tim và Một Cú Lừa Đu Đưa Vợ Dừng, Bích Phương. Tuần trước, Muốn Nói Với Em giữ vị trí thứ 4 với hơn 4 triệu views, nhưng tuần này, ca khúc tụt hạng không phanh và chỉ tăng 1.997.131 triệu views. Trong khi đó, Bích Phương với ca khúc Một Cú Lừa Đu Đưa Vợ Dừng, dù đã ra mắt được 3 tuần nhưng vẫn tăng view khá đều đặn với 2.070.410 triệu views. Tim Muốn Nói Với Em. 12. Sóng Gió KACMXX. 11. Em Gì Ơi, KACMXX. Hai ca khúc Sóng Gió và Em Gì Ơi của bộ đôi Rách và KACM chiếm giữ vị trí thứ 12 và 11 trên bảng xếp hạng top 14 ca khúc Việt hát nhất YouTube tuần này. Mặc dù đã phát hành từ lâu, nhưng cả hai ca khúc này đều chứng tỏ sức hút mạnh mẽ đối với khán giả khi cùng tăng thêm trên 2 triệu views mỗi tuần, trụ vững trong bảng xếp hạng. Em Gì Ơi Rách và KACM. 10. Một Cú Lừa Bích Phương. 9. Anh Thanh Niên Huy Giờ. Nếu Một Cú Lừa Đu Đưa Vợ Dừng giữ vị trí thứ 13 trên bảng xếp hạng tuần này thì phiên bản gốc Một Cú Lừa của Bích Phương lại hạ cánh ở vị trí thứ 10, tụt 2 hạng so với tuần trước. Bản hit Anh Thanh Niên của Huy Giờ tăng thêm 2.343.277 triệu views và giữ vị trí thứ 9 trên bảng xếp hạng tuần này. MV Một Cú Lừa, Bích Phương. 8. Tình Anh Đình Dũng. 7. Yêu Từ Đâu Mà Ra, Lưu Cấu Earth All-in Remix. 6. Thích Thì Đến Lê Bảo Bình. 3 ca khúc giữ vị trí thứ 8, 7, 6 trên bảng xếp hạng tuần này lần lượt là Tình Anh Đình Dũng, Yêu Từ Đâu Mà Ra, Lưu Cấu Earth All-in Remix và Thích Thì Đến, Lê Bảo Bình. Ca khúc nhạc TikTok đình đám Yêu Từ Đâu Mà Ra tăng thêm 3.326.680 triệu views và bám trụ tại bảng xếp hạng top 14 ca khúc Việt hát nhất YouTube trong nhiều tuần vừa qua. Yêu Từ Đâu Mà Ra All-in Remix Lưu Vô Ước. 5. Cho Anh Say Phan Duy Anh. 4. Cứ Thế Rời Xa Yến Tatu. Hai ca khúc mới debut tại bảng xếp hạng tuần này chính là Cho Anh Say Phan Duy Anh và Cứ Thế Rời Xa Yến Tatu. Cả hai sản phẩm đều đạt trên 4 triệu views và nhận được những phản hồi tích cực từ khán giả nhờ giai điệu ballad êm ái, đượm buồn. Có thể thấy, dòng nhạc ballad vẫn đang là một trong những món ăn tinh thần không thể thiếu đối với khán giả Việt. MV Cứ Thế Rời Xa, Yến Tatu. 3. Từ Chối Nhẹ Nhàng Thôi Bích Phương x Phúc Du. Ca khúc Từ Chối Nhẹ Nhàng Thôi của Bích Phương và Phúc Du đã có bước nhảy vọt, ngoạn mục từ vị trí thứ 13 của tuần trước lên vị trí thứ 3 của tuần này. Giành được 5.392.216 triệu views, Từ Chối Nhẹ Nhàng Thôi trở thành cú chốt ấn tượng và đẹp đẽ cho ép tâm trạng tan hơi chậm một chút của Bích Phương. Đây cũng chính là màn chào sân của rapper Phúc Du trong vai trò nghệ sĩ của công ty 1989S Entertainment của Tiên Cookie. Phúc Du feat. Bích Phương Từ Chối Nhẹ Nhàng Thôi, Officer Em Trên V. 2. Yêu Thì Yêu Không Yêu Thì Yêu, Em Ý. 1. Em Không Sai, Chúng Ta Sai Eric. Giữ vị trí cao nhất trên bảng xếp hạng top 14 ca khúc Việt hát nhất YouTube tuần này là Yêu Thì Yêu Không Yêu Thì Yêu, Ami và Em Không Sai, Chúng Ta Sai Eric. Tân binh khủng long của Pháp Ami đã xuất sắc giữ vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng, thu về gần 6 triệu views, trong khi hoàng tử ballad Eric dù đã comeback được gần 2 tháng nhưng vẫn trụ vững ngôi đầu bảng. Yêu Thì Yêu Không Yêu Thì Yêu, Ami. Bạn có thể chọn nhiều mục. Bình chọn của bạn sẽ được công khai. Em Không Sai, Chúng Ta Sai, Eric. Yêu Thì Yêu Không Yêu Thì Yêu, Emmy. Từ Chối Nhẹ Nhàng Thôi, Bích Phương x Phúc Du. Cứ Thế Rời Xa Yến Tatu. Cho Anh Say, Phan Duy Anh. Thích Thì Đến Lê Bảo Bình. Yêu Từ Đâu Mà Ra, Lưu Cấu Earth All-in Remix. Tình Anh Đình Dũng, Anh Thanh Niên, Huy Giờ. Một Cú Lửa Bích Phương. Em Gì Ơi KACMXX. Sóng Gió KACMXX.
một cú lửa Big Phương Du Division. Muốn nói với em tim. Nhấn nút subscribe để luôn nhận được những tin mới nhất.